Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn về phần hosting domain. Thì cũng giống như các video trước, thì video lần này của mình cũng có đầy đủ các cái hướng dẫn cụ thể cho các bạn. Thì các bạn vui lòng là như mình thao tác để các bạn thao tác thực hiện là cho đúng. Trong quá trình thao tác, nếu như gặp sự cố gì đó hay là gặp vấn đề cài đặt nào đó, thì các bạn vui lòng xem lại video của mình các bạn nhé. Rồi đầu tiên là mình sẽ vào cài cái sub tool. Nó nằm trong bộ Win 2K3 nha các bạn. Rồi các bạn vui lòng là nhìn mình thao tác để các bạn thao tác và thực hiện cho đúng. Cái phần hosting domain này là một phần khá là quan trọng trong vấn đề setup cũng như là về việc quản trị hệ thống của các bạn. Tại vì nó liên quan đến hosting mà các bạn đang quản lý. Rồi sau đó các bạn vào start luôn, các bạn gõ dsa.msc. Khi các bạn vào đây thì các bạn sẽ tạo OU, tên công ty .com.vn. Rồi sau khi tạo xong cái ô đầu tiên mình sẽ tạo cái ô thứ hai có tên là tên công ty .com.uk. Thì đây các bạn dựa theo cái domain của các bạn mà các bạn tạo cho nó phù hợp với thực tế của các bạn. Dựa vào hosting domain mà các bạn có mà các bạn tạo cho nó phù hợp với thực tế. Sau đó là các bạn vào start room, các bạn gõ mmc và các bạn bấm enter. Vào đây các bạn ép cái controller root mới. Rồi sau khi các bạn chọn xong, các bạn bấm OK. Sau khi các bạn bấm OK xong rồi các bạn bấm vào Connect to. Thì ở đây là nó đã xuất hiện cho các bạn là tên domain. Rồi các bạn giữ nguyên như vậy, các bạn bấm OK. Mình sẽ show ra cho các bạn thấy là sau khi các bạn ép cái ADSE edit thì trong đây nó có các phần những cái nào thuộc domain mà các bạn vừa ép vào thì nó sẽ nằm trong đây.
Các bạn buông lòng nhìn vào thao tác để các bạn thao tác và thực hiện lại cho đúng các bạn. Sau khi các bạn thao tác xong cái ô đầu tiên thì các bạn sẽ đến cái ô thứ hai. Tại vì ở đây mình đang review cho các bạn về hai ô. Có cái domain là .com.vn và .com.uk, cho nên mình sẽ lần lượt thao tác trên từng cái ô một. Rồi sau khi thao tác xong thì các bạn đóng cái controller lại và các bạn save lại. Các bạn lựa chọn cái nơi lưu trữ cho nó phù hợp nha các bạn. Ở đây mình sẽ save trực tiếp trên màn desktop luôn để cho mình thao tác và thực hiện ở các bước sau cho nó nhanh chóng và chính xác và đỡ tốn thời gian tìm kiếm. Mình đang thực hiện thao tác tạo user login trên từng ô. Thì ở đây mình tạo hai user có tên là cô Tí và cô Tèo. Thì sau khi tạo user thứ nhất sau khi tạo xong user thì các bạn chú ý cho mình là chỗ user lúc on name thì các bạn phải đổi về cái domain mà các bạn vừa setup xong. Nếu không thì nó sẽ thuộc cái domain ban đầu của cái server của các bạn. Cô Tèo cũng giống như là cô Tí các bạn. Thì ở đây mình đang tạo hai user có cái tên domain là tên công ty .com.vn. Rồi các bạn vào trong user, các bạn setup lại cái địa chỉ làm việc, cái quốc gia làm việc của cái user đó. Ví dụ như là cái user mà cô Tí thì ở Việt Nam thì mình để chữ là VN. Còn đối với user nào đó mà ở nước ngoài ở đây thì các bạn đặt cái địa chỉ làm việc cho nó phù hợp và chính xác này các bạn, để các bạn tiện giám sát cũng như là theo dõi và quản lý. Rồi và bây giờ các bạn sẽ thấy là sẽ đến phần là Recipient Policy. Cái phần này là giống như video trước mình đã hướng dẫn các bạn.
Vào đây á, mình sẽ tạo thêm là email của UK. Ở đây á, mình lấy UK và .com á, .com và .uk á, là để xác định được á, là cái mail nào sử dụng trong nước và cái mail nào sử dụng ngoài nước nha các bạn. Các bạn vui lòng theo dõi thao tác của mình để thao tác thực hiện lại cho đúng. Trong quá trình thao tác và cài đặt á, về cái phần hosting domain á, nếu như các bạn gặp sự cố hay gặp vấn đề gì đó thì các bạn vui lòng xem lại video của mình các bạn nhé. Đây, mình vào đây mình giống như vừa nãy mình nói cho các bạn á, mình sẽ tạo hai cái recipient policy mới, đó là email gạch UK và email gạch VN. Thì quá trình setup và quá trình setup á, thì nó cũng tương tự giống nhau. Nó chỉ có cái khác là cái đuôi.uk và cái đuôi.vn. Cái này để phân luồng mail đi và mail đến đó các bạn. Ví dụ như là cái recipient policy á, với cái tên là email.vn á, thì cái này là mình dùng để nhận mail và gửi mail trong nước. Còn cái email đặt UK thì là cái này mình để setup và cài đặt dành cho những email có công việc phải làm ra ngoài, ví dụ như là gửi thư từ với các đối tác nước ngoài vân vân. Tùy theo nhu cầu công việc của mỗi nhân viên cũng như là mỗi người trong công ty mà các bạn tạo user, phân luồng mail và cung cấp user cho các cái đối tượng đó cho nó phù hợp với nhu cầu công việc của họ. Cái hệ thống web server là nhằm mục đích là quản trị hệ thống quản trị user trong công ty của các bạn.
mục đích của việc cài đặt WinServer ở các công ty cũng như là sử dụng WinServer ở các công ty vừa và lớn đó, là để cho các bạn quản trị và giới hạn những cái gì đó thuộc quyền hạn, cũng giống như là mà sếp của các bạn mong muốn các bạn làm để quản lý nhân viên tại công ty đó, hạn chế họ làm việc riêng trong giờ hành chính để họ tập trung làm việc và sử dụng những cái phần mềm cũng như là sử dụng hệ thống mạng một cách phù hợp để đem lại cái hiệu quả kinh tế cho cho công ty của họ. Mình đang đến cái phần ép mới profile. Thì ở đây có hai cái profile mới á, là cô Tí và cô Tèo. Đây là hai cái profile mà mình chia ra tại hai cái OU là tên công ty của mình com vn và tên công ty của mình com.uk. Sau khi mình tạo xong cái role file rồi mình sẽ vào phần test mail. Mình sẽ vào bằng tài khoản role file là Outlook. Khi đó mình sẽ gửi cho cô Tí và cô Tèo. Cái tiêu đề mình sẽ ghi là test mail trong mail address mới. Rồi ở dưới nội dung mình sẽ ghi là test mail. Sau đó mình bấm là send. Rồi sau khi mình thao tác xong thì mình sẽ tắt cái Microsoft Outlook đó đi. Mình sẽ mở cái Microsoft Outlook mới. Và bằng profile name mới là cô Tí gạch UK hoặc là cô Tèo gạch VN. Sau đó là mình đăng nhập. Rồi mình kiểm tra hộp thư đến. Nếu như mà mình nhận được cái mail của admin gửi cho mình á thì đã xác nhận là việc test đã thành công. Tài khoản là cô Tí. Bây giờ mình sẽ đến là cô Tèo gạch VN. Rồi sau khi mà mình kiểm tra hai cái mail test mình gửi cho cô Tí gạch UK và cô Tèo gạch VN á thành công rồi á, thì mình sẽ kết thúc lại cái phần hosting domain. Rồi cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Tôi nói chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.